năm rồi phiêu bạc gần xa, bùng bạc khắp nơi khó khăn vất vả. Tết đến thì về bên mẹ cha, nơi đó người ta mới gọi là nhà. Mẹ đã yếu cha cũng đã già, có mong gì ngoài chờ mong ta. Quăng hết đi những điều buồn bã, để đi về nhà Tết ơi Tết.